Ừm. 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 Hello, xin chào mọi người. Hôm nay mọi người cùng ăn chân sướng với mắm nhĩ với em nha, với rong sụn nha. Mời mọi người. Hôm nay em tiếp tục lại uống Coca nha. Đây em ăn bốc nha. Wow, cái chân sứa to chưa mọi người ơi. Mời mọi người nha. Ừm. Đây là móng sứa nha. Ừm. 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 Rồi sẽ ăn cùng tía tô với rau kinh giới nha. Mình ăn cùng cải cải cay cũng ngon. Xoài chua. Ừm. Cho có cà pháo nha. Ừm. Ừm. Ngon nha. Mắm nhĩ rất ngon nha. Ừm. Cái sứa sứa này nó là sứa sống nhá. Sứa sống người ta ngâm ngâm muối để bảo quản. Ngon nha. Cái sứa này á, em ăn ấy, em có ở trong em sẽ gắn đường link ở dưới. Mọi người ai mua thì vào đường link nha. Em chưa gắn được giỏ hàng. Chấm nhau. Mời mọi người nha. Chấm đẫm này. Ừ. Bình rồi ấy. Lại em hay ăn sứa muối súi à. Ừ. Ừ. Ngon ngon quá. Ngon ngon nào. Hơi cay. Cái trong sụn này nha. Ừ. Wow. Trong sụn này rất là ngon nha. Chị nào mà muốn đẹp da là cứ ăn cái rong sụn này này, cái sấm mút gel ấy để làm đẹp da ấy, nó làm từ cái rong sụn này này. Ừ. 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 Chấm đẫm nào. Cái này nó giòn hơn chứ không có vị, nhưng mình phải chấm đẫm cái sốt của mình nha. Ừ. Ừ. Nhá. Ừ. Ừ. Ngon này. Con sống rất ngon. Cái mắm nhì của em cay lắm luôn đấy. Ừ. Ăn cái rong sụn này ăn vừa vui tai mà vừa đẹp da. Ừ. Cà pháo. Pháo siêu ngon. Ngon. Ngon, nước mắm nhì của em pha ngon. Ngon.
một cái chân sứa, cái móng sứa này là cái móng sứa rất là to, những cái móng này là móng nhất. Thôi, đây có. À, này, mà mọi người. Ừ. Mọi người thích ăn giòn, mọi người cứ bảo ăn cho em là móng sữa, được sẽ giòn, nó bao giòn. Video của em đến đây là kết thúc. Cảm ơn mọi người đã xem hết video của em. Bye bye mọi người.